Khoan quay ha, giờ nói. You can speak English? Yeah, Yes. I speak a little. A little. Now you introduce yourself. My full name is Madam. My father is Mạc Văn Mỹ, CTA, đi Ngầu. Thì không ngờ khi những cái tờ báo nó ra nó nói người cha đã 28 năm lo cho con này kia, thì khi đó mình mới sực nhớ là cái trách nhiệm của mình. Rồi 28 năm rồi mình không biết, tại vì mình quan niệm rằng cha con mà mình đâu có tính toán được cái điều đó. Khi mà nó được là một cái học bổng của trường ASET dạy về tiếng Anh, ông hiệu trưởng ông ra ông gặp tôi, ông phán câu ông nói trời sao tôi thấy nó không học được gì hết này kia. Chứ ông biết ông suy nghĩ sao, qua bữa sau ông nói là bây giờ tôi bắt anh học nữa, tôi 60 mấy tuổi rồi thầy bắt tôi học sao được thầy. Ông mới nói là anh học vì thằng con anh. Thằng con anh đó, tôi thấy nó học được chứ không gì hết đó, nhưng mà phải có sự trợ giúp của anh. Vì con mình nhất quyết, rồi tôi cũng cấp sách, tôi đồng ý tôi đi học. Đó thì mình cũng ráng vô mình học ngày học đêm, học thầy ở này kia để mình chạy để nó. Excuse me, have you tell me that way to Thì đùng cái cuối khóa có 40 ngày thôi, cái ông thầy ông gặp mình, cái ông đứng ông khóc, đúng không? Trời, tôi không ngờ nó học được, nó đậu được cái bằng này cũng hay. Thì đó là kết quả của mình. Em mừng đã học với tôi đâu khoảng chừng 7-8 năm gì đó. Mới đầu lại nó cũng không chịu nữa. Rồi cái tôi mới lại tôi nói nhỏ cô Loan, nếu kỳ sau cô thấy tôi với nó là cô ra cô dẫn nó vô giùm nha. Thì cô Loan cô ra cô dụ cô dẫn vô thì nó mới chịu học. Em mừng khi đến với lớp tôi nhiễu nhão và chân phải và tay phải bị quìu không nói được. Nhưng mà sau một cái thời gian tập luyện thì cái chân em vững hơn. Ngày hôm nay em có thể nói nhưng mà nói thì không rõ lời. Bây giờ thì mặt em thì lại tươi tỉnh. Khi cái thể chất nó khỏe mạnh thì cái tinh thần nó cũng lên theo. Mình có cái hay là như vậy, mình hay giúp đỡ người khác đó. Thì bản thân mình thì không biết sao, chứ còn thấy bạn nào có khuyết tật thì bạn lại thích giúp đỡ nhiều. Thấy nó rất để ý. Nhiều bữa nó ăn ít đồ ăn nha, cái tôi cứ để nó ăn. Bữa mình ăn chậm lại, cái hỏi sao ba ăn chậm vậy? Không, con biết rồi, ba nhường con ăn đó. Thôi giờ con ăn đủ rồi con không ăn nữa. Đó, để ba ăn. Khi mà lên báo đài, bài lên báo rồi nhiều này kia, có rất nhiều cha mẹ họ tới đây họ tìm, họ hỏi cái cách nuôi con. Đó thì tôi cũng khuyên họ thường con cũng như con chú vậy đó, thì nó cũng cùng một bệnh như vậy. Mình phải giúp nó, mình cứ đưa nó vào cái xã hội cho nó sống. Tôi có những cái kinh nghiệm con tôi nuôi sao đó thì tôi có thể tôi truyền đạt lại cho. Hồi tháng 3, trường đại học y dược mời con tôi với con tôi lên. Khi đó thì có rất nhiều bác sĩ và ổng có nói rằng ở năm sau thì ở bên Anh đó thì nó có cái đại hội hội chứng đau thế giới. Thì nếu mà con anh học tiếng Anh này được mà sang năm tôi sẽ đưa con anh đi qua bển, cũng nói cho người ta biết rằng hội chứng đau này không phải là mất hết mà có thể mà cũng có thể là đạt được cái kết quả trong cái cuộc sống hàng ngày. I hope work in English workshop to help my parents.